với 1250 điểm mảnh thì anh em sẽ phân vân giữa việc là con hàng Van Basten và con hàng Gyökeres hay là con hàng Isaac. Thì thực ra thì mình vẫn ưu tiên con hàng Van Basten hơn. Hello xin anh em, chào mừng anh em đến với cả FC Mobile và tất nhiên rồi mình là Gà đây. Như em biết là chỉ còn khoảng 4 ngày thôi chúng ta sẽ kết thúc cái phần sự kiện Team of the Season và chuyển sang một cái phần sự kiện mới có tên là sự kiện Thủy và Hỏa. Và trong cái phần sự kiện Team of the Season này thì mình nghĩ là hôm nay anh em cũng đã hoàn thành được tất cả các phần nhiệm vụ liên quan đến cái chap U tốt S để nhận được cái phần thưởng cuối cùng. Trong cái chap chính này liên quan đến gói cầu thủ 107 ở trong cái phần chap chính này. Tuy nhiên thì nói thật là mình thì cũng hơi bận nên là chưa cái quốc đầy đủ, và có lẽ là tối nay mình cũng sẽ nhận thẻ cầu thủ 107 này. Và trong cái phần này thì anh em mở được con hàng nào ngon và chưa được hay không thì chia sẻ tới phần comment nhé. Và ngoài ra thì chúng ta có thêm một phần nữa, đó chính là trong cái phần phòng trưng bày này. Hiện nay chúng ta cũng đã mở hết tất cả các thẻ cầu thủ trong cái phần phòng trưng bày này, và có rất nhiều anh hỏi mình là trong phần này chúng ta nên đổi cầu thủ nào và con hàng nào ngon và đáng đổi trong cái phần này. Do đó thì như đã hứa với anh em, hôm nay thì mình sẽ có một cái video tổng hợp về tất cả các cầu thủ nên đổi ở trong cái phần phòng trưng bày này, tất cả các chap. Thực ra thì liên quan đến việc là nên đổi cầu thủ nào thì nó sẽ phụ thuộc vào việc là đội hình của anh em đang có những cầu thủ nào và anh em cần những cầu thủ nào để có thể nâng cấp. Và ngoài ra thì nó cũng phụ thuộc vào việc là hiện nay anh em đang có bao nhiêu mảnh. Tuy nhiên thì mình cũng sẽ dựa vào những cái quan điểm của mình để chia sẻ một vài cầu thủ anh em nên đổi trong các phần này. Do đó thì nếu như anh em đã trải nghiệm rồi, anh em có bất góp ý nào về các cầu thủ này thì hãy cùng chia sẻ tới phần comment nhé. Ok, và trước khi bắt đầu video này thì anh em ủng hộ Gà, hãy cho Gà một like, một đăng ký kênh, và anh em có nhu cầu nạp Starpass hoặc là Export thì có thể liên hệ Gà để được hỗ trợ đấy nhé. Ok, chúng ta cùng bắt đầu thôi. Ok, và đầu tiên thì chúng ta sẽ cùng bắt đầu với các cầu thủ U tốt S, các cầu thủ mới ra mắt. Do đó thì anh em cũng đang phân vân rất là nhiều. Thì trong cái phần này thì mình sẽ đánh dấu theo các màu nhé. Ví dụ như là các màu liên quan đến cái màu xanh lá đều là các cầu thủ ngon và chất lượng anh em nên đổi. Tiếp theo thì các cầu thủ màu cái xanh dương nhạt này thì là các cầu thủ cũng ngon, tuy nhiên nó sẽ chưa ngon bằng các cầu thủ màu xanh lá, nhưng mà vẫn là cầu thủ chất lượng anh em nên đổi. Và ngoài ra thì các cầu thủ mà mình không tô màu gì, tức là các cầu thủ đấy thì anh em nên cân nhắc và chúng ta không có quá nhiều điểm đáng nổi bật. Đầu tiên thì liên quan đến 3 cầu thủ là con hàng Mbappé này, chúng ta có Messi, có CR7 là 3 cầu thủ mà đều dùng 2.000 điểm mảnh. Thực ra thì 3 con hàng này đều ngon và chất lượng, và mình đánh giá là con hàng CR7 là một trong những cầu thủ mà phải chất lượng nhất trong 3 cầu thủ này để anh em có thể tham khảo. Nếu như anh em đang phân vân giữa việc là Mbappé hay là CR7 thì mình khuyên anh em là nên chọn con hàng CR7. Mặc dù chỉ số nó không bằng được Mbappé liên quan đến tốc độ, nhưng mà trải nghiệm game nó sẽ có một cái điểm gì đấy rất là khác. Và ngoài ra ở phía CM, con hàng Messi là một cầu thủ mà có cái chân 5, có khả năng dây dắt tốt và có hàng dứt điểm tốt. Nói chung là con hàng này là một con hàng chất lượng. Những cầu thủ này đều là những cầu thủ ngon, có chăng là anh em có đủ điểm để đổi hay không. Còn con hàng Mbappé vẫn là một con hàng chất lượng, nhưng mà mình thấy là nếu như phải so sánh thì nó sẽ chưa thể bằng được hai cầu thủ này. Tiếp theo chúng ta có thêm cầu thủ là Virgil van Dijk. Có lẽ là với tầm giá là 1.500 điểm thì con hàng này là một trong những con hàng best CB thời điểm hiện tại, và anh em nên đổi ngay vào luôn nếu như anh em đang cần CB và anh em đang có đủ là 1.500 điểm. Ngoài ra có thêm một vài thẻ cầu thủ khác như là con hàng Bellingham và con hàng Dembele cũng là những cầu thủ ngon và anh em nên đổi khi mà tất cả các cầu thủ này đều là các cầu thủ 109. Đối với con hàng Bellingham là một cầu thủ có tốc độ tốt, dễ dắt, truyền tọt, dứt điểm, tất cả mọi thứ đều ok. Còn con hàng Dembele thì sao? Con hàng này thì nói thật là liên quan tốc độ cực kỳ tốt này, dễ dắt tốt, liên quan đến chân 55 cũng khá là ổn, liên quan thể lực cũng khá là ok. Nhưng mà có một điểm hơi trừ của con hàng Dembele này thì chính là cầu thủ không thiên về một con hàng tiền đạo cắm, do đó thì sẽ hơi khó sử dụng, nhưng mà cũng sẽ là một con hàng mà có hàng dây dắt khá là ổn. Và ngoài ra thì trong cái phần này chúng ta có thêm một con hàng nữa chính là cầu thủ Gyökeres. Con hàng này thì sau khi nâng được cái phần skill lên là 4 sao thì phải nói thật là anh em đang săn đón và anh em cũng đang chờ đợi con hàng này rất là nhiều, thì cũng đã có rất nhiều người trải nghiệm cầu thủ này rồi, thì đánh giá con hàng này vẫn là một con hàng chất lượng, dứt điểm, tốc độ, tỉ đè tốt, nhưng mà về cơ bản in game thì nó cũng chưa hẳn là quá ngon. Do đó thì anh em nào cần một con hàng ST ngon thì cũng có thể tham khảo con hàng này. Còn nếu như mà để so sánh với Van Basten thì mình nghĩ là con hàng Van Basten vẫn hơn con hàng này một bậc. Và ngoài ra thì chúng ta có thêm những cầu thủ khác như là con hàng Salah cũng là con hàng ổn, nhưng mà với 1.500 điểm thì mình nghĩ là anh em có thể đổi những cầu thủ khác như là con hàng Virgil van Dijk nếu như mà anh em không cần lắm vị trí là đối với kép. Tiếp theo con hàng Yamal là một cầu thủ dễ dắt, dứt điểm, tất cả mọi thứ đều ok, tốc độ ổn, nhưng mà con hàng này có một điểm trừ, đấy chính là cái phần là sức mạnh nó chưa được quá khủng. Do đó thì cũng là một cái điểm mà anh em nên cân nhắc khi mà sử dụng con hàng Yamal này. Tiếp theo sẽ là con hàng Rafinha. Nếu như phiên bản này là một phiên bản ở vị trí là RV kép thì mình nghĩ là sẽ là một cái phiên bản bá đạo hơn rất nhiều so với cái phiên bản ở vị trí LV kép. Tuy nhiên thì với 1.250 điểm thì anh em cũng có thể cân nhắc khi mà sử dụng con hàng này. Ngoài ra là con Isaac thì anh em đều biết rồi, chân 55, tốc độ, đánh đầu, tất cả mọi thứ đều ok, nhưng mà có một điểm trừ con hàng Isaac thì chính là con hàng này có cái thể lực chỉ là 4 cục. Do đó thì nói thật là cái phần này cũng là một trong những cái điểm mà
mà anh em suy nghĩ đắn đo rất là nhiều. Nếu như anh em đã có con ST chất lượng rồi, anh em cần một con hàng dự bị thì tất nhiên con hàng này sẽ là một con hàng ổn, nhưng mà nếu như con hàng này đá chính thì mình nghĩ là sẽ hơi khó anh em ạ. Và ngoài ra có thêm cầu thủ khác như là con hàng Pedri này hoặc là con hàng Bastoni cũng là những con hàng ngon và chất lượng ở trong cái phần này để anh em để đổi, nhưng mà những cầu thủ này cũng chỉ là những cầu thủ anh em tham khảo thôi, còn mình không ưu tiên sử dụng những cầu thủ này. Và ngoài ra thì ở trong cái phần đầu tiên này, trong cái phần U tốt S chúng ta có con hàng Harry Kane. Con hàng này anh em chỉ cần 1.000 cái điểm mảnh để đổi thôi, nhưng mà nói thật thì tiền nào của đấy 1.000 mảnh thì con hàng Harry Kane này mình không khuyến khích sử dụng anh em nhé. Và ngoài ra trong cái phần U tốt S này chúng ta còn thêm những cầu thủ khác như là con hàng João Neves, cũng là một con hàng mà khá là chất lượng ở vị trí là CDM, và đặc biệt là có một điểm anh em chỉ cần là 800 cái điểm mảnh thôi là anh em sẽ đổi được một cầu thủ 109. Thì về cơ bản con hàng này cũng là một con hàng mà có khả năng chọn vị trí, phòng ngự, cắt bóng khá là tốt, nhưng mà nếu như mà ngon hẳn thì cũng chưa hẳn là quá ngon đâu, nhưng mà là một cầu thủ ổn để anh em có thể tham khảo. Ngoài ra là cầu thủ Nuno Mendes, một con hàng ở vị trí LB. Con hàng này anh em sẽ cần là 1.000 điểm để đổi, hơi cao một chút, nhưng mà con hàng này anh em sẽ có một cầu thủ có khả năng dê dắt, chuyền trọt, tốc độ, phòng ngự, thể lực, tất cả mọi thứ đều ok. Và đặc biệt con hàng này có cái chân không thuận là 4 vạch, giúp hỗ trợ tấn công khá là nhiều. Tương tự sẽ có thêm một vài thẻ cầu thủ khác như là con hàng Rai này, chúng ta sẽ chỉ cần là 650 điểm. Có thêm con hàng là Badera, có Vinicius, hoặc là có thêm con hàng Arnold. Và ngoài ra thì trong phần Utodes này còn có thêm một cầu thủ nữa ở trong cái chap cuối cùng, đấy chính là con hàng David De Gea. Thực ra thì trong giải cầu thủ 107 này thì có lẽ là thì mình cũng chỉ hy vọng và cũng chỉ săn chờ nhất là con hàng David De Gea 107 thôi anh em ạ. Và tiếp theo thì chúng ta sẽ cùng điểm qua từng giải nhé. Trong từng giải này thì mình cũng sẽ có những cái sự lựa chọn để em có thể tham khảo. Đầu tiên chúng ta sẽ cùng đến cái phần liên quan đến là giải League One. Tại phần này thì chúng ta sẽ có một vài con hàng mà anh em nên đổi. Đầu tiên là con hàng Henry. Thực ra con hàng này thì có lẽ là từ lúc ra mắt thì em cũng đã đổi con hàng này rất nhiều. Một cầu thủ mà có tốc độ tốt, có khả năng dê dắt, dứt điểm, tất cả mọi thứ ok. Nói chung con hàng này là một con hàng mà xứng đáng đồng tiền bát gạo khi mà anh em sẽ cần là 1.500 điểm. Tiếp theo là con hàng thứ hai chính là con thủ Van Basten. Thì nhiều em nói là anh em cũng đã đổi từ đầu rồi, và sau khi ra con hàng Isaac cũng như là con hàng Gyökeres thì anh em cũng đang phân vân rất là nhiều, cũng khá là tiếc. Nhưng mà mình nói thật, con hàng này vẫn là một trong những cầu thủ mà chất lượng ở vị trí ST, khi mà con hàng này có khả năng chọn vị trí cực kỳ tốt. Nói về chỉ số thì nó sẽ không bằng, nhưng mà nói về trải nghiệm in game thì nó sẽ là một cái gì đấy hơi khác bọt khi mà chúng ta có một thẻ cầu thủ icon. Ngoài ra cầu thủ Oran cũng là một cầu thủ mà ngon ở vị trí RV kép, và mình nghĩ là nếu như mà chúng ta chỉ có 800 mảnh thôi thì con hàng này sẽ là một con hàng mà ngon, tương đương với cầu thủ Salah cũng như con hàng Yaman, một cầu thủ mà phải nói là có tốc độ cực kỳ tốt và có cái chân thuận là chân trái, do đó thì sẽ có những tình huống cắt inside cứa lòng khá là ổn đấy anh em ạ. Tiếp theo trong phần này sẽ có thêm cầu thủ Thuram, một con hàng mà cực kỳ chất lượng ở vị trí là RB. Con hàng này nếu như anh em đủ thì anh em có thể dùng 1.250 điểm mảnh để đổi, còn nếu không thì tí nữa mình sẽ có một cái sự lựa chọn khác cũng ngon không kém ở vị trí RB trong cái giải là Serie A, chính là con hàng Zambrotta. Và tương tự chúng ta sẽ có một con hàng thủ môn có khả năng phản xạ, chọn vị trí, có chiều cao cực kỳ tốt, chính là con hàng Donnarumma. Đây là 5 cầu thủ mà mình đánh giá là xứng đáng, ngon và nên đổi trong cái giải liên quan đến cái phần League One. Và ngoài ra tại phần này chúng ta cũng sẽ có thêm một vài thẻ cầu thủ khác như là con hàng Dembele, con hàng João Neves, con hàng Rabiot, cầu thủ Shevchenko hoặc con hàng Guerra thì mình không khuyến khích lắm. Còn con hàng Shevchenko cũng là một con hàng ổn khi mà anh em sẽ chỉ cần là 300 mảnh để đổi. Với anh em là mới chơi thì phải nói là với 300 mảnh được một con hàng 107 nó cũng gọi là khá là ok. Ngoài ra con hàng Dembele như mình chia sẻ rồi là một cầu thủ mà có tốc độ tốt, có cái chân 5, có khả năng dê dắt ổn. Tuy nhiên thì con hàng này có thể lực nó hơi yếu một chút, do đó thì anh em sẽ hơi khó sử dụng ở vị trí là RV kép, nhưng mà vẫn là một con hàng ổn để anh em có thể tham khảo. Tiếp theo thì trong cái phần liên quan đến giải Premier League, tức là trong cái giải Ngoại hạng Anh, chúng ta sẽ có một vài con hàng ổn. Thực ra trong đây thì mình thấy có rất nhiều thẻ cầu thủ, nhưng mà điểm qua ngon nhất thì mình có lẽ là con hàng Gullit, một thẻ cầu thủ 1.500 cái điểm mảnh. Thực ra con hàng này thì anh em cứ yên tâm, tất cả các phiên bản của Gullit đều ngon và chất lượng và hoàn toàn có thể sử dụng được lâu dài. Tiếp theo sẽ là con hàng Isaac, một thẻ cầu thủ dùng 1.000 điểm mảnh để đổi. Thực ra con hàng này vẫn là một con hàng chất lượng, nhưng mà thôi mình nghĩ là nếu như em có đủ thì lên tầm khoảng 1.200 điểm mảnh, dùng luôn con hàng 109 cho nó uy tín. Còn con hàng này thì nó vẫn là một con hàng ngon, nhưng mà cái OR nó sẽ hơi thấp cho các sự kiện tiếp theo. Và ngoài ra thì tại phần này cũng sẽ có thêm một vài con hàng khác anh em nên đổi, như là con hàng Jorginho. Con hàng này anh em sẽ cần là 1.250 điểm mảnh. Tuy nhiên thì nếu như so sánh con hàng Jorginho với cả con hàng Oran thì mình vẫn ưu tiên con hàng Oran hơn. Ngoài ra con hàng Dalglish anh em sẽ chỉ cần là 650 điểm mảnh. Con hàng này anh em sẽ có một cầu thủ ST có cái chân 5, có khả năng tốc độ tốt, có dứt điểm tốt, sút xa tốt, nhưng mà có một điểm đó chính là con hàng này có cái thể hình nó chưa được quá ngon, khi mà chiều cao của con hàng này chỉ là 1m73, nhưng mà vẫn là một con hàng ST xứng đáng đổi khi mà anh em sẽ chỉ cần là 650 cái điểm mảnh. Tiếp theo sẽ là cầu thủ Diaz này, một con hàng có tốc độ dây dắt ổn này. Chúng ta có Saliba
thì con hàng này nếu như mà anh em cần một con CB, mình nghĩ là dùng Saliba ổn rồi, khi mà anh em sẽ chỉ cần là 600 điểm mảnh. Còn nếu như mà anh em cần con hàng Virgil van Dijk 800 điểm mảnh thì mình thấy là hơi cao một chút, nên là anh em nên cân nhắc khi mà anh em đổi trong cái giải này. Nhưng mà mình nghĩ là con hàng Saliba là một con hàng ổn và đủ dùng rồi anh em ạ. Tiếp theo sẽ là con hàng Rai này, chúng ta có thêm con hàng Ramirez, cũng là những con hàng mà anh em nên đổi và nên sử dụng trong cái giải Premier League này. Còn con hàng Koeman này, mặc dù cũng là 300 điểm, mặc dù cũng là 107, nhưng mình nghĩ là con hàng này không ngon để anh em có thể đổi anh em ạ. Tiếp theo thì trong cái phần giải Bundesliga, nói thật là cái phần này thì mình cũng không ưng quá nhiều cầu thủ trong cái giải này, khi mà tất cả các cầu thủ đều ở dạng gọi là cũng ngon nhưng mà anh em không yêu thích lắm. Đầu tiên là con hàng Lucio, một con hàng mà phải nói là một con hàng trung vệ cực kỳ cứng, khi mà có tốc độ tốt này, có kháng đấm nhau tốt, chọn vị trí tốt, cắt bóng tốt, tất cả mọi thứ đều ok. Và con hàng này thì mình thấy là vẫn là một con hàng chất lượng để anh em nên đổi, tại vì trong cái phần sự kiện tốt đẹp này mình thấy không có quá nhiều con hàng CB ngon, do đó con hàng này cũng là một con hàng mà ổn để anh em đổi, và anh em sẽ cần là 1.500 điểm mảnh, nó hơi cao một chút nhưng mà cũng là một con hàng mà có thể sử dụng được. Ngoài ra chúng ta có thêm cầu thủ như là Beckenbauer này, chúng ta có thêm con hàng Alphonso Davies cũng là 1.000 điểm mảnh, và con hàng này thì phải nói là có khả năng chống trộm chó cực kỳ tốt. Tiếp theo một vài cầu thủ khác thì sao? Chúng ta sẽ có con hàng Ribery. Cầu thủ này thì có tốc độ cực kỳ ngon này, có chân 55 này, có dứt điểm tốt, giấy dắt tốt, nhưng mà con hàng này muôn đời có một cái điểm trừ, đấy chính là cái phần thể lực. Và nói thật là trước đây thì mình trải nghiệm cầu thủ thì cũng không ảnh hưởng thể lực quá nhiều, nhưng mà hiện nay EA nó cũng fix nhiều thứ liên quan đến việc thể lực, do đó thì tầm phút thứ 60-70 mà hết thể lực thì nó chạy cũng hơi yếu anh em ạ. Ngoài ra có thêm con hàng Xabi Alonso, một cầu thủ mà mình đánh giá là không quá ngon, nhưng mà với 500 cái điểm mảnh anh em được một con hàng 108 thì anh em cũng có thể đổi để có thể là nâng cấp đội hình của anh em. Ngoài ra có thêm con hàng Girovetto, con hàng này thì anh em sẽ cần là 650 điểm mảnh. Và cuối cùng là con hàng Olise, một cầu thủ mà 107, anh em sẽ cần là 450 điểm mảnh để đổi được một con hàng mà có chân 5, có khả năng dứt điểm, dây dắt tất cả một thứ ok. Con hàng này mình nghĩ là xứng đáng nếu như mà anh em là mới chơi và anh em đang có ít mảnh và anh em cần một cầu thủ chất lượng ở vị trí RV kép, thì con hàng này là một con hàng anh em nên cân nhắc khi mà chúng ta tìm những cầu thủ bổ sung cho đội hình anh em nhé. Tiếp theo thì chúng ta sẽ cùng đến với cái giải là Serie A. Tại phần này thì có những cầu thủ được mệnh danh là bố của game như là con hàng Ronaldo. Con hàng này thì anh em sẽ cần là 2.000 điểm mảnh, và tất nhiên rồi tất cả các phiên bản của cầu thủ này đều ngon và chất lượng và là một cầu thủ 109. Và anh em sẽ thắc mắc là giữa hai cầu thủ, một con là Rô béo và một con hàng là CR7 thì nên chọn con hàng nào, thì mình nghĩ là cả hai cầu thủ này đều ngon. Tuy nhiên nếu như anh em cần một con hàng mà thiên về cắm nhiều hơn thì anh em nên chọn con hàng CR7. Còn nếu như mà anh em muốn một cầu thủ di chuyển rộng thì em có thể sử dụng con hàng Rô béo này, nhưng mà sau khi tham khảo nhiều thì mình thấy anh em đánh giá con hàng Rô béo này thể lực nó cũng xuống hơi nhanh, nên là anh em nên cân nhắc. Nhưng mà thực sự con hàng này có lẽ là sau này EA cũng sẽ fix cho một chút để em có thể sử dụng được lâu dài. Và ngoài ra con hàng thứ hai là con hàng Madini thì nếu như thẻ của CB thì phải nói là thôi chúng ta không cần bàn quá nhiều, nhưng mà đối với cái phiên bản liên quan đến thẻ cầu thủ về LB này mình đánh giá cũng là một con hàng ngon, khi mà con hàng này phòng ngự thì chúng ta không cần phải nói quá nhiều rồi, khi mà cầu thủ này có khả năng chọn vị trí, cắt bóng, đeo bám người cực kỳ rát, và có biệt là trong cái phiên bản này chúng ta có cái tốc độ của con hàng Madini lên tận là 120 thì phải nói là cực kỳ khủng. Do đó thì anh em có thể đổi, và thực sự nếu như anh em có điều kiện thì em nên đổi con hàng này. Và như mình chia sẻ thì ở phần trước chúng ta có con hàng Thuram, thì tại phần này chúng ta có thêm con hàng Zambrotta, một thẻ cầu thủ mà anh em chỉ cần là 800 điểm mảnh để có thể đổi được một cầu thủ mặc dù đã vị trí là hậu vệ nhưng mà có cái chân là 5 năm, có khả năng phòng ngự, có khả năng tốc độ là 122, cực kỳ ngon. Nói chung là nếu như anh em không lấy được con hàng Thuram thì con hàng Zambrotta này là một con hàng thay thế phải nói là cực kỳ kinh tế và giá rẻ. Và ngoài ra tại phần này chúng ta sẽ có thêm một vài thẻ cầu thủ khác như là Frank Rijkaard, cũng là một con hàng mà ổn ở vị trí là CDM với 1.000 điểm mảnh. Tiếp theo Lukaku thì con hàng này mặc dù hơi giật mình, và ngoài ra thì con hàng này có cái phần skill chỉ là 3 sao, cùng với đó nữa thì con hàng này thể lực cũng chỉ có là 4 vạch thôi, nhưng mà nếu như mà anh em thích trải nghiệm thì cũng có thể sử dụng, tại vì là về cơ bản con hàng này cũng là cầu thủ có thể lực, có khả năng dứt điểm, có khả năng tốc độ khá là ngon, cũng nói chung là cũng được nhưng mà ngon thì không phải là quá ngon nha bạn. Tiếp theo sẽ là Bastoni này, chúng ta có Barella hoặc là Snyder thì mình đánh giá là không hẳn là quá ngon, nhưng mà với 500 điểm anh em cần một con hàng CM mà có chân 55. Thực ra thì như mình ưu tiên ở phía CM thì tất cả các cầu thủ CM nên có chân 55 để có thể sút xa cũng như là chuyền chọt cũng như là dứt điểm. Do đó thì con hàng này là một con hàng mà anh em nên tham khảo và có thể sử dụng được. Ngon thì mình không dám chắc là quá ngon, nhưng mà là cầu thủ mà anh em nên tham khảo. Và ngoài ra chúng ta sẽ cùng đến với cái giải liên quan đến cái phần là La Liga chúng ta sẽ có một vài anh chàng như là con hàng Rovell thì anh em sẽ cần là 1.500 điểm. Thực ra thì với cái tầm này thì anh em có thể cố lên tầm khoảng 2.000 điểm, đổi con hàng Messi nó sẽ ngon hơn. Còn Rovell thì có một điểm trừ thôi, đấy chính là cái chân 4 vạch thì hiện nay trong game nó cũng ảnh hưởng khá là nhiều liên quan đến việc sút xa, dứt điểm, chuyền chọt, nên là
anh em có thể cân nhắc với một cầu thủ CM. Còn nếu như con hàng này ở vị trí là LV kép thì thôi, chúng ta sẽ không cần phải bàn quá nhiều, nhưng mà bị CM thì nó cũng có một điểm mà chúng ta nên cân nhắc. Ngoài ra Casillas cũng là một con hàng mà anh em nên sử dụng, nhưng mà con hàng này có chiều cao hơi thấp nhá, nhưng cầu thủ này nó sẽ thiên về phản xạ khá là nhiều. Tiếp theo sẽ là con hàng Fernando Hierro. Con hàng này thì rẻ anh em ạ, 800 mảnh từ một con hàng 109 ở vị trí CB. Có lẽ là sắp tới mình cũng sẽ đổi con hàng này, nhưng mà theo nhiều trải nghiệm của rất nhiều anh em thì con hàng này nó cũng cắt bóng chưa được quá tốt, và ngoài ra thì hay bỏ vị trí khá là nhiều, nhưng mà được cái OR cao và giá rẻ thì chúng ta cũng nên xếp vào giỏ hàng khi mà chúng ta đang tìm những cầu thủ để có thể là lựa chọn. Và ngoài ra thì có thêm con hàng Mbappé này. Mbappé thì 1200 cái điểm ảnh ngon, dây dắt, tốc độ ổn, nhưng mà vẫn hơi đắt anh em ạ, nhưng mà vẫn là một con hàng ngon. Do đó thì mình cũng chọn là anh em nên chọn, nhưng mà anh em nên cân nhắc khi mà chọn. Tiếp theo sẽ là Bellingham. Chúng ta có Rafinha, vẫn là một con hàng chất lượng ở vị trí LV kép, nhưng mà con hàng này như mình chia sẻ rồi, cầu thủ này thuận chân trái. Do đó thì nếu như mà đá được ở vị trí là RV kép nó sẽ ngon hơn LV kép, nhưng mà ở đấy vẫn là một con hàng mà chất lượng để em có thể tham khảo. Tiếp theo sẽ là Xavi này, chúng ta có Lamine Yamal, có Magalhaes này, có thêm Vinicius, chúng ta có thêm Forlan. Forlan là một con hàng mà không hẳn là quá ngon đâu, nhưng mà với 500 điểm thì anh em cần một con hàng 108 thì có thể đổi được. Do đó thì đây là những cầu thủ mà anh em có thể tham khảo khi mà chúng ta đang cân nhắc những cầu thủ trong cái phần là La Liga. Và cuối cùng thì trong cái phần là TOTS, trong cái phần mà lẫn lộn các cầu thủ, chúng ta sẽ có các cầu thủ nào như là con hàng Gyökeres, một cầu thủ 108 và với 800 cái điểm mảnh. Tiếp theo sẽ là Messi, chúng ta có Ronaldo. Thực ra cái phần này là dành cho những em nào nhà nghèo thôi. Ví dụ như là anh em không đủ 2000 điểm mảnh để đổi được những cái idol thần tượng của mình như là Messi hoặc là Ronaldo thì em có thể tham khảo cái phiên bản thấp hơn. Thực ra cái phiên bản này thì mình cũng chưa trải nghiệm đâu, nhưng mà mình đánh giá là cũng được nếu như mà anh em muốn sử dụng idol. Còn ngoài ra thì con hàng Milinkovic Savic này thì không hẳn là quá ngon. Thực sự thì mình thấy phiên bản này không ngon như các phiên bản trước, nhưng mà 300 điểm và được một cầu thủ 107 và một cầu thủ chân 5 ở vị CM thì cũng sử dụng được. Do đó thì anh em nên cân nhắc và anh em có thể tham khảo cho con hàng này vào giỏ hàng anh em nhé. Ok, và túm lại thì nó vẫn phụ thuộc rất nhiều vào việc là anh em đang cần vị trí nào và anh em đang có bao nhiêu điểm mảnh để có thể đổi. Và thì mình cũng có một vài những cái quan điểm của mình để anh em có thể tham khảo. Đầu tiên nhé, ví dụ như anh em cần con hàng ST thì mình nghĩ là với cái tầm ngon nhất trong phần này thì mình vẫn ưu tiên con hàng là CR7, một cầu thủ anh em sẽ lựa chọn cái phiên bản là UTOS và với 2000 điểm mảnh. Và ngoài ra thì em có thể lựa chọn thêm con hàng chính là cầu thủ Ronaldo béo. Thực ra con hàng Ronaldo béo thì vẫn là một con hàng ngon chất lượng rồi. Tuy nhiên thì nếu như ngon hơn và với tầm giá là 2000 mảnh thì mình nghĩ là anh em nên lựa chọn con hàng CR7. Tiếp theo ở vị trí là với 1250 điểm mảnh thì anh em sẽ phân vân giữa việc là con hàng Van Basten và con hàng Gyökeres hay là con hàng Isaac. Thì thực ra thì mình vẫn ưu tiên con hàng Van Basten hơn để anh em có thể sử dụng. Còn con hàng Gyökeres cũng là một con hàng ngon anh em có thể sử dụng, nhưng mà theo quan điểm của mình vẫn sẽ ưu tiên con hàng là Van Basten. Tiếp theo ở vị trí anh em nào cần con hàng LV kép chẳng hạn, LV kép thì tất nhiên rồi mình sẽ ưu tiên con hàng là Henry, một cầu thủ mà 109 và có lẽ là mình cũng chỉ ưu tiên con hàng này nhất thôi. Còn ngoài ra anh em có thể tham khảo thêm con hàng là Luis Diaz. Tiếp theo ở vị trí là RV kép đi, RV kép thì sẽ có một vài con hàng Salah mình đánh giá là sẽ ổn hơn so với con hàng Yaman ở vị trí là RV kép khi mà anh em cùng cái tầm giá trong cái phần UTOS. Ngoài ra thì em có thể tham khảo thêm con hàng Oran, cũng là một con hàng mà ổn với tầm giá chỉ là 800 mảnh thôi ở vị trí là RV kép. Tiếp theo đến vị trí là CM thì tất nhiên rồi mình vẫn ưu tiên con hàng là Messi. Và ngoài ra thì trong cái phần này thì mình thấy là cũng không có quá nhiều con hàng CM ngon và chất lượng trong cái phần tốt S này để anh em có thể tham khảo. Do đó thì mình vẫn sẽ ưu tiên con hàng Messi. Ngoài ra anh em có thể tham khảo thêm con hàng là Rovell. Và ngoài ra thì có thêm một vài thẻ cầu thủ khác thì em cũng cân nhắc thôi, nhưng mà mình thì mình chỉ thích mỗi hai cầu thủ đó thôi. Tiếp theo ở với CM tất nhiên rồi, không ai khác thì anh em có thể lựa chọn con hàng là con hàng Gullit. Tất nhiên rồi, Gullit vẫn là một trong những con hàng mà bá nhất trong game ở với CM. Và ngoài ra thì anh em có thể tham khảo thêm những cầu thủ như là con hàng Bellingham, cũng là con hàng chất lượng ở với CM. Chúng ta có thêm con hàng Kenvin, cũng là những con hàng ngon ở với CM. Ngoài ra thì đến vị trí khác như là vị trí CB đi. CB thì có lẽ là con hàng chất lượng nhất ở cái phần này thì mình nghĩ là con hàng Virgil van Dijk, thẻ cầu thủ trong cái phần là UTOS. Thẻ cầu thủ thường chưa hẳn là quá ngon, nhưng mà trong cái phần UTOS chắc chắn là con hàng Virgil van Dijk sẽ là con hàng mà ngon nhất ở vị CB trong cái phần sự cái này. Tiếp theo sẽ là một vài thẻ cầu thủ khác như là con hàng Lucio, cũng là con hàng ổn để em có thể tham khảo. Và ngoài ra thì con hàng là Fernando Hierro, một cầu thủ mà anh em cũng chỉ cần 800 điểm mảnh thôi là anh em có đổi được một con hàng CB không ngon lắm, nhưng mà vẫn là một con hàng rẻ và anh em có thể sử dụng. Tiếp theo ở vị trí là LB nhá. LB thì có lẽ là mình sẽ ưu tiên con hàng Maldini. Ngon nhất trong cái phần này là con hàng Maldini, một cầu thủ mà 109 và anh em sẽ cần là 1500 điểm mảnh. Còn nếu như không thì em có thể lựa chọn thêm con hàng là con hàng về Alphonso Davies, khi mà cũng là một cầu thủ có khả năng chống trộm chó cực kỳ tốt.
Ngoài ra ở vị trí là RB, hậu vệ cánh phải, thì con hàng Zambrotta là một con hàng mà kinh tế, giá rẻ và là một con hàng chất lượng. Còn nếu không thì anh em có điều kiện hơn nữa có thể lựa chọn thêm con hàng chính là cầu thủ Thuram. Và cuối cùng ở vị trí GK thì sao? GK thì hiện nay thì mình nghĩ là có hai con hàng anh em nên đổi thôi. Đầu tiên sẽ là con hàng về cầu thủ là con hàng Donnarumma, một thẻ cầu thủ 1/8 của cái phân tích oan này. Và ngoài ra thì em có thể tham khảo thêm cầu thủ thứ hai, một thẻ cầu thủ mà hiện nay cũng đã nổi lên so với trước đây rất là nhiều, chính là con hàng David De Gea. Khi mà một thẻ cầu thủ anh em sẽ nhận được một thẻ cầu thủ U-TOTS 107 và ngoài ra thì có thể may mắn mở được trong cái phần nhận free nữa thì cũng càng tốt. Ok, và trên đây cũng là một vài những quan điểm, một vài những cái đánh giá của mình về các thẻ cầu thủ trong cái phần phòng trưng bày để em có thể tham khảo. Thực ra cái phần này anh em chỉ tham khảo thôi, còn anh em thích chọn cầu thủ nào thì em chọn. Và hiện nay anh em đang sử dụng cầu thủ nào, anh em đã đổi con hàng nào hay chưa thì em chia sẻ tới phần các bạn nhé. Và tất nhiên là sau bên này thì mình cũng sẽ ra thêm các video khác nữa về FC Mobile. Do đó thì em đừng quên để cho gà một like, một đăng ký kênh. Cảm ơn em. See you soon. Yeah.